Xin chào anh em, thì hiện tại bây giờ thì mình đang live stream vào lúc 1 giờ 12 phút. Lúc này thì bắt đầu Fed đã bắt đầu có một quyết định, đó là tăng lãi suất vào 0,75%. Đây là một lần thứ 3 trong một năm mà Fed tăng 0,75%, dẫn tới từ 3% tỷ lãi suất của Mỹ lên tới từ 3 đến 3,25%. Cái quan trọng lúc này ấy, anh em phải để ý là cái thị trường chứng khoán Mỹ ấy, là nó đang phản ứng như thế nào. Nó đang từ xanh và nó phản ứng rất là tiêu cực. Hiện giờ bây giờ đang giảm 200 điểm và nó đang cân bằng lại. Ví dụ khi mà Fed tăng này, anh em thấy không, nó sập một cây rất là mạnh, sau đó nó đang cân bằng lại tâm lý ở đây. Thì cái việc mà chúng ta bắt đầu chờ đợi ở đây là chúng ta chờ đợi một cái một cái buổi phát biểu. Cái buổi phát biểu này nó sẽ diễn ra vào lúc khoảng 1 giờ 15 phút, 1 giờ 30 phút. Tức là sau khoảng 15 phút nữa thôi. Thì anh em ta cùng bắt đầu xem cái bài phát biểu đó để chúng ta cùng xem cái giọng điệu của ông Jerome Powell về cái tương lai những cái quý sau nó có tăng mạnh tiếp hay không. Anh có thể thấy là thị trường đang phản ứng rất tiêu cực, chứ không phải là mọi tin xấu nó ra thì thị trường nó tăng. Anh em nên nhớ cái điều đó. Tất cả mọi thông tin chúng ta cần phải để ý là gì? Nó phản ứng, thị trường nó phản ứng cái thông tin đó như thế nào thì chúng ta sẽ biết được thôi. Chứ mọi cái vấn đề chúng ta không đoán ra đâu nhé. Mình không đoán ra đâu. Bởi vì hiện tại bây giờ nó đang có rất nhiều tín hiệu, đó là gì? Nga tổng động viên, giá dầu tăng, rồi là chiến tranh nó vẫn kéo dài. Nó khiến cho cái việc mà ổn định vĩ mô nó rất là khoai. Cho nên là chúng ta cùng chờ xem là cái diễn biến nó sẽ như thế nào. Anh em thấy đấy, thì chứng khoán Mỹ bây giờ đang phản ứng rất là tiêu cực. Nó giảm đây. Đây là anh đang xem vào cái khung giờ 1 phút. Và nó đang giảm rất là mạnh. Và chúng ta cần xem là gì? Trong vòng 15 phút nữa chúng ta sẽ xem một cái, ông sẽ phát biểu trên cái kênh này. Và chúng ta sẽ cùng chờ xem nhé. Và nếu mà thật sự ở thị trường bây giờ mà chúng ta đang short được cổ phiếu thì chúng ta cũng đang short được. Bị short đấy là bán xuống đấy. Thị trường nó đang cân bằng lại cái vùng đáy, mình xem là nó cân bằng được hay không. Khối lượng vào rất kinh khủng đúng không? Anh em thấy cả một quãng đường nó không vào khối lượng, nhưng mà đợt này nó bán rất mạnh. Like cùng anh em cho vui, không biết còn anh em nào thức không? Chào anh Trúc Lê nhá. Chào em. Chưa ổn đâu. Thì ngày thì vẫn phải chờ khoảng ra cái buổi phát biểu đó nhá. Hiện giờ mình cũng đang rất là buồn ngủ đấy, nhưng mà vẫn cố xem là đấy, thị trường đang lên này, anh em thấy không? Nó đang phản ứng lại. Đấy, mình xem 1 phút thì nó rất là cập nhật, nó nhanh, cái biên độ rất là rộng. Đó. Tầm này liệu anh em là còn thức không? Anh em vào chào nhau nhỉ? Chắc là ít anh em. Có 15 anh em đang xem. Xin chào anh em. Đấy, thì đấy là một số cái mà mình cần lưu ý. Bây giờ cũng hơi là buồn ngủ rồi. Ui, vẫn còn thức hả em Diệp Lê? Wow. Đây là nó đang cân bằng này, nó đang hướng lên này, anh em cần chờ xem nhé. Cháy chưa? Xin chào Công Dũng Davat. Lên xem cùng anh em cho vui mà. Thì cái quan trọng ở đây là chúng ta cần phải xem là cái giọng điệu của ông Powell trong khoảng 15 phút nữa thôi. Là sẽ có một cái bài phát biểu ở trên cái kênh của trang chủ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Anh có thể vào đây anh em xem cũng được. federalreserve.gov. Và trong cái phần new event này này. Đấy, nó đang live trực tiếp này này. Nhá. 2 giờ 30 thì nó rơi vào 10 phút nữa thôi. 15 phút nữa thôi. Đấy, anh em thấy không? Thị trường ra tin xong nó bán sọt một cây rất là mạnh luôn. Đây là chỉ số của TQQQ, tức là người ta đánh dựa vào trên những cái quỹ. Người ta đánh cái biên độ nó rộng hơn so với chỉ số của Dow Jones anh em ạ. Đây là Dow Jones đây. Nhưng mà mình sẽ xem ở những cái thằng này thì nó sẽ biến độ nó sát hơn. Mấy anh em cũng thức để xem Fed như nào mà. Tiếp theo anh em là ngày mai thị trường chúng ta nó sẽ như thế nào, đúng không? Thật sự là
Mình tin rằng anh em bây giờ không ai cầm full tiền đâu. Ít nhất là anh em đều có khoảng một nửa cổ phiếu trong đó. Cho nên là mình cầm tiền thì mình cũng phải lo cái túi tiền của mình chứ, đúng không? Ngủ nó cũng không ngon thì thành ra là thôi. Cứ biết kết quả dù nó xấu tốt như nào nó cũng có. Đấy. Thì cái tín hiệu mà 0,75 này thì đa phần là các nhà đầu tư đã dự đoán được rồi. Đều đã dự đoán được 100% là như vậy. Nhưng mà cái quan trọng là cái bài phát biểu này anh em ạ. Và cái sự phản ứng của thị trường chứng khoán Mỹ nó đang như thế này. Thì chúng ta cứ nghĩ là gì? Khi tin ra là mọi thông tin xấu thì thị trường có thể nó tăng. Nhưng mà có thể là bên Mỹ nó vẫn có thể là vẫn xấu tiếp. Có thể là vẫn xấu tiếp, chúng ta không biết được. Nhưng mà đối với Việt Nam thì khả năng là nếu mà dựa vào cái tình hình này ấy, thì ngày mai rất dễ chúng ta có một cái phiên nó lấp lại cái gap trước, sau đó nó rút chân lên và nó cân bằng ở vùng đáy, thì là đấy một cái điều rất tuyệt vời. Mình rất mong cái kịch bản đó, bởi vì cái đáy, cái gap ở bên dưới ấy, nó khiến cho chúng ta nó rất là khó chịu, đúng không? Nó rất là kiểu như là không dám đánh nhiều, hoặc là không dám bắt đáy, hoặc là vừa đánh vừa sợ. Cho nên là bây giờ nó cứ lấp gap đi thì tốt. Còn nếu mà nhà tạo lập người ta đánh theo cái kiểu là người ta bắt bài mình, người ta có thể là rung rũ ở cái vùng trên cao khoảng một thời gian, sau đó nó mới sập chẳng hạn, thì cũng không biết được. Bởi vì bây giờ ai cũng mong lấp gap, nhưng mà nó lại không lấp, mãi về sau nó mới lấp thì sao? Hoặc có đánh thốc lên chẳng may bất ngờ sao? Chúng ta không biết được, đấy là do ý chí của người ta. Nhưng cái quan trọng ở đây là chúng ta đang theo dõi về cái biến động tâm lý, cái sự dao động thị trường khi mà thông tin ra. Cũng như ngày anh em ngày mai mở mắt ra, nó sẽ có những cái kiểu như thế này. Có thể là xuống nó mở gap luôn, và đó là một cái tín hiệu rất là mừng. Nếu mà ngày mai nó mở gap xuống và lấp lại gap trước thì mình nghĩ là rất là ổn, không phải là điều xấu đâu nhá. Chỉ có điều là vôn nó đừng to quá là được, nó đừng bán kinh quá là được. Xong rồi các cái quỹ ngoại nó đừng rút nhiều quá. Tại vì là bây giờ lãi suất Mỹ tăng cao thì dòng tiền nó hút về ở bên Mỹ, thì có thể vốn ngoại nó cũng bị rút ra, nhưng mà mình nghĩ không có vấn đề đâu. Thì trên Việt Nam bây giờ nó không ảnh hưởng nhiều quá bởi quỹ ngoại hay là mấy ông tự doanh hay là mấy ông tổ chức các thứ, không ảnh hưởng đến những cái chỉ số đó. Có quan trọng cái nhà tạo lập nó làm cái trò gì. Ví dụ anh em để ý, anh Quyết anh có hàng nghìn, gần trăm cái tài khoản, chả biết ông Mỹ Tho hay Mỹ gì, đúng không? Hay là tổ chức hay là tự doanh, nó loại sinh ngẫu hết lên mà. Cho nên những cái chỉ số nó không đáng quan tâm. Cái điều chúng ta quan tâm là cái phản ứng của thị trường thôi. Thì còn 10 phút nữa thì chúng ta sẽ bắt đầu là xem lại cái này. Đấy, anh em có thể vào đây anh em xem. Đấy. Dow Jones đang giảm 200 điểm này, Nasdaq này, các cái chỉ số của những cái thằng như Tesla đến ngày nhá, thì vẫn đang ở cái mức gọi là ok, gần điểm pivot này. Facebook lại đang giảm tiếp anh em ạ. Facebook nó như banh ấy, nó giảm, nó cứ giảm thôi. Dầu khí đây là cổ phiếu của dòng dầu khí anh em nhé. Dầu khí thì vẫn rất vững ở trên vùng đỉnh. Nếu anh em mà đánh dầu khí ấy, anh em có thể dựa vào chỉ số của bên những cái cổ phiếu nước ngoài ấy, xem nó biến động lên xuống nào thì có một cái chút manh mối để anh em đánh. Ví dụ ngày hôm qua tăng thì ngay cổ phiếu dầu khí cuối phiên nó cũng tăng. Đấy, anh em xem nhá. Đây là Walmart, là cổ phiếu của dòng bán lẻ này. Bán lẻ cũng là một dòng hồi phục rất tốt ở bên thị trường chứng khoán Mỹ, chỉ số tiêu dùng. Dow Jones thì nó đang chuẩn bị là nó phá cái đáy cũ rồi, gần như nó giảm như này là phá cái đáy trước rồi. Thì cái việc mà nếu theo đúng kịch bản ấy, nó sẽ hồi lên, nó sẽ không đến mức phải thủng cái đáy cũ này đâu. Đấy, chúng ta cùng chờ xem. Cái phản ứng của thị trường này là rất quan trọng. Thì khoảng tầm 9 phút nữa thôi, anh em chờ nhé. Thì khi mà ông phát biểu thì mình sẽ có thể là nhận định được, bởi vì là mình cũng biết một chút về tiếng Anh, mình có thể nhận định được. Em mới múc LCG hôm nay à, cũng Dũng Đa Phát. Ô, Zoom anh cũng báo LCG luôn. Ok em, hôm nay anh cũng báo trong Zoom múc LCG. Anh em nào mà không biết ấy, anh em có thể xem Dow Jones bằng cái app này nhé, nó tên là cái này này.
Tên là gì? Tên là cái thằng này, anh em nhìn rõ không? Weibo desktop này, Weibo anh em nhá. Thường phiên sau khi Fed tăng VN Index hay tăng lắm, đúng rồi. Thường thì nó hay là vậy, nhưng mà cũng có xác suất nó cũng sập. Có xác suất sập anh em ạ, không phải lúc nào nó cũng tăng đâu. Trong từ đầu năm đến giờ nó tăng thì có một trường hợp là nó sập. Ví dụ đoạn này nếu có tăng này thì nó sập. Đoạn loanh quanh ở đoạn trên này nó tăng là sập. Xong rồi đó là nó tăng thì nó lên, nó hồi rồi lại sập. Nó tăng, nó hồi, nó lại sập. Đấy. Ngày hôm nay thì nó sập luôn. Thì mình cùng chờ xem là nếu mà ngày mai mà nó đi là dễ Việt Nam đi xa lắm nhá. Trước mắt là dễ lấp lại cái gap trước lắm. Biết chưa? Cho nên là mình mong là có cái sự rút chân lên. Vẫn đang chờ anh em ạ. Chứng khoán Mỹ thị trường nó cũng đang chờ ông Powell phát biểu giống như mình đang chờ vậy. Anh em đang có thể cùng nhịp đập nhờ cả những chứng khoán thế giới. Mỹ có 1200 thần thánh rồi. Ok, chúng ta cứ chờ xem như thế nào. Thực ra cái mốc 1200 nó mỏng lắm, nó chỉ là cái ngưỡng tâm lý thôi anh em ạ. Cái mốc 1200 ấy nó rất là mỏng. Nó rất là mỏng. Nó chỉ là tâm lý thôi. Nó không phải là dày dặn gì đâu. Ok, mình sẽ chờ khoảng 15 phút nữa nào. Tóm lại là chúng ta có kết quả là nó tăng 0,75 là cũng gọi là an tâm một nửa rồi đúng không? Bây giờ tăng 0,75 là cũng an tâm được một nửa rồi. Còn nửa tiếp theo là đầu xuôi đuôi loạt. Chờ cái bài phát biểu nó có vẻ là ấm một tí, nó xoa dịu một tí, cái thị trường chứng khoán Mỹ nó xoa dịu một tí. Nó không đến cái mức căng thẳng quá thì có thể là thị trường chứng khoán Mỹ nó sẽ vọt lên ngay. Anh em cứ chờ mà xem. Nó nhạy lắm. Chúng ta xem cây 1 phút nhé. Đây là cây 1 phút đây này, anh em thấy không? Nó đang cân bằng và nó đang đi lên từ từ này. Đấy. Tức là đầu tiên chúng ta thấy có một cái sự giảm. Và cái việc này là việc bình thường. Nhưng sau đó nó sẽ lên từ từ. Đối với những người mà người ta nghĩ là sập này, nhưng mà nó sẽ buôn lên. Cái quan trọng là cái bài phát biểu đâu. Đấy, đây cũng có thể là ổn dần rồi. Mốc 1150 thì theo anh nghĩ là nó là cái đáy rất là cứng rồi. Thật sự theo quan điểm của anh bây giờ thị trường chứng khoán nó đang ở cái vùng đáy đấy. Thật sự nó đang ở vùng đáy. Nó rất ít khả năng nó có thể rơi thủng được cái đáy cũ. Cùng lắm nó rơi tạo cân bằng ở cái vùng lưng chừng, nó sau đó nó đi lên. Cái quan trọng đây là chúng ta không được bi quan trong đoạn này. Mình cần phải kiên nhẫn và chờ cái thời cơ là cái quan trọng. Và chờ cái thời điểm vào hợp lý. Còn bây giờ anh em vẫn chết đi bình thường. Quan trọng với cái tỷ lệ vốn nhỏ thôi thì không sao, cho nó đỡ chán. Thế chẳng nhẽ bây giờ chúng ta đứng ngoài hẳn thì chúng ta gần như là khi mà vào lại ấy, chúng ta rất khó để chúng ta vào. Cho nên mình vẫn là duy trì cái tỷ lệ 50-50 chứ không thoát ra hoàn toàn nhé. Vẫn chiến bình thường. Đấy, anh em thấy không? Nó đang hồi rất là mạnh như này. Ok đấy. Cái phản ứng như này là mình thấy là tốt. Còn hơn là tự dưng nó tăng vống lên xong về sau cuối lên nó lại sập xuống đúng không? Nó có cái nhịp test lại cân bằng ở cái vùng hoảng loạn ở đây. Đô la index à? Để xem nào. Ôi ôi, sợ nhỉ. Thường thì khi lãi suất tăng thì nó sẽ vọt lên luôn. Nó sẽ vọt lên luôn mà sau đó thì chúng ta thấy nó cũng đang điều chỉnh lại này. Những cái cú mà nó tăng mạnh như này rất dễ là người ta gọi là chạy bứt tốc ấy, anh em hiểu không? Chuẩn bị chạy bứt tốc và chuẩn bị đứt rồi đấy. Cho nên là thôi cứ bình tĩnh, không vấn đề gì cả nhá. Hy vọng là vậy. Chứ nhìn nó cũng ghê đúng không? Cái điều này nó khiến cho cái áp lực vĩ mô ở Việt Nam nó khó lắm.
Thật sự mình chỉ mong là trong vòng cuối tháng này nó có một cái sóng nào đó để anh em có thể là gỡ gạc lại hoặc là kiếm trác được thôi. Chứ còn về cái vĩ mô trong năm sau ấy, nó rất là tối, bởi vì cái nền tăng nó lại xuống rồi, nó khó hơn. Trong năm sau ấy, những cái tháng đầu năm hay là những cái kể nói chung là cả năm sau nó khó khăn hơn chứ không phải là dễ hơn đâu. Nhưng mà đâu đó nó luôn có sóng, trong năm kiểu gì cũng có sóng đâu. Yeah. Cho nên là đánh chúng ta sẽ không có những cái năm như 2 năm trước. Đánh bây giờ nó khó, chắc chiêu từng cái cơ hội một. Và chúng ta đang chờ một cái cơ hội trong những cái tháng ngày cuối năm này. Cho nên là mình nghĩ là anh em cũng không nên mất tập trung trong giai đoạn này nhá. Giai đoạn này là giai đoạn cần phải tập trung. Nói chung là đánh chứng khoán lúc nào cũng cần tập trung anh em ạ. Đầu nó cứ căng này, căng lắm. Mình cứ thấy bảo ngày hôm nay tập trung, ngày mãi tập trung. Nói chung là lúc nào cũng tập trung, trừ khi là bán hết đi rồi đi du lịch chơi thôi. Chứ còn một khi đã xác định vào cuộc chiến, tiền nằm trong đó thì đồng tiền nó đi liền với khúc ruột. Anh em ạ, nó cắt cái là làm sao mà quên đi được cái nỗi đau ấy, đúng không? Nó khó lắm. Ok, sắp rồi, còn 2 phút nữa thôi anh em ơi. Đấy anh em thấy không? Sắp tới cái giờ tâm lý bắt đầu nó loạn lên rồi này. Đấy. Chúng ta cùng chờ xem nhé. Thật ra trái phiếu nó cũng là một cái tác động đến thị trường anh em ạ. Nói chung về cái vấn đề điều hành của nhà nước về vĩ mô ấy, thì mình chỉ hiểu là dòng tiền nó đang hút về thôi. Người ta đang cố kiểm soát lạm phát, với lại cân bằng cái ngoại tệ và nói chung là các kiểu cho nó ổn định. Nhưng mà về cái mà gốc ấy thì mình nghĩ là Việt Nam nó vẫn ổn định thôi, không có gì biến động đâu. Nhưng mà quan trọng vẫn là thằng Mỹ, nó mà cứ lằng nhằng lâu quá thì mình cũng chết. Bởi vì chúng ta cũng không phải là cái ông mạnh mẽ gì, cũng phải theo cái vòng xoáy thôi. Chỉ có điều vòng chúng ta đang ở cái vùng ngoài, nó vẫn chưa ảnh hưởng nhiều lắm. Nhưng mà khi mà nó xoáy lâu và xoáy mạnh ấy, thì bắt đầu nó hút hết cả những ông mà làm ra. Cả Việt Nam cũng sẽ bị ảnh hưởng, không thoát ra đâu. Đúng rồi, phiên nào cũng quan trọng em ạ. Nhưng mà có những cái phiên nó mấu chốt thì khả năng là những cái phiên này, những cái phiên mà phép này. Ok, bắt đầu công bố rồi anh em nhá. Mình sẽ bật loa lên. Đây, ông ấy bắt đầu ông ấy chém gió đây. Bật to quá không? Mình có bản quyền thì không? Chắc không có bản quyền thì đâu nhỉ. Đây bắt đầu bước ra rồi này. Vỗ tay thôi anh em. Đu đỉnh. Mẹ cái thằng gọi là tổ lái này. Phát biểu em ơi, đang phát biểu ở đây. Bố cái thằng tổ lái. Good afternoon. Xin chào. My colleagues and I are strongly committed to bringing inflation back down to our 2% goal. We have both the tools we need and the resolve that it will take to restore price stability on behalf of American families and businesses. Price stability is the responsibility of the Federal Reserve and serves as the bedrock of our economy. Without price stability, the economy does not work for anyone. In particular, without price stability, we will not achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Today, the FOMC raised its policy interest rate by 3/4 of a percentage point, and we anticipate that ongoing increases will be appropriate. We are moving our policy stance purposefully to a level that will be sufficiently restrictive to return inflation to 2%. In addition, we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet. I will have more to say about today's monetary policy actions after briefly reviewing economic developments. The U.S. economy has slowed from the historically high growth rates of 2021, which reflected the reopening of the economy following the pandemic recession. Recent indicators point to modest growth of spending and production. Growth in consumer spending has slowed from last year's rapid pace, in part reflecting lower real disposable income and tighter financial conditions. Activity in the housing sector has weakened significantly, in large part reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed investment.
while weaker economic growth abroad is restraining exports. As shown in our summary of economic projections, since June, FOMC participants have marked down their projections for economic activity, with the median projection for real GDP growth standing at just 0.2% this year and 1.2% next year, well below the median estimate of the longer-run normal growth rate. Despite the slowdown in growth, the labor market has remained extremely tight, with the unemployment rate near a 50-year low, job vacancies near historical highs, and wage growth elevated. Job gains have been robust, with employment rising by an average of 378,000 jobs per month over the last 3 months. The labor market continues to be out of balance, with demand for workers substantially exceeding the supply of available workers. The labor force participation rate showed a welcome uptick in August, but has little changed since the beginning of the year. FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor market to come into better balance over time, easing the upward pressure on wages and prices. The median projection in the SEP for the unemployment rate rises to 4.4% at the end of next year, a half percentage point higher than in the June projections. Over the next 3 years, the median unemployment rate runs above the median estimate of its longer-run normal level. Đây là cái cân bằng của Inflation cung cầu remains lao well động. above our 2% longer-run goal. Over the 12 months ending in July, total PCE prices rose 6.3%. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 4.6%. In August, the 12-month change in the consumer price index was 8.3%, and the change in the core CPI was 6.3%. Price pressures remain evident across a broad range of goods and services. Although gasoline prices have turned down in recent months, they remain well above year-earlier levels, in part reflecting Russia's war against Ukraine, which has boosted prices for energy and food and has created additional upward pressure on inflation. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 5.4% this year and falls to 2.8% next year, 2.3% in 2024, and 2% in 2025. Participants continue to see risks to inflation as weighted to the upside. Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. But that is not grounds for complacency. The longer the current bout of high inflation continues, the greater the chance that expectations of higher inflation will become entrenched. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least Anh em able to thấy meet the cái cost of essentials đồ thị like bắt đầu food, là nó êm housing, hơn and không? transportation. Tức là những cái giọng điệu We đó are nó highly khiến cho attentive to the risks that những high cái chỉ inflation số này bắt đầu là poses nó to both tăng lên này. sides of our Anh mandate, em thấy không? and we are strongly committed to returning Tức là inflation từ to nãy our giờ ông ấy chỉ 2% nói về các cái objective. vấn đề về quá khứ thôi, chưa có dấu hiệu gì cả. At today's meeting, the committee raised the target range for the federal funds rate by 3/4 of a percentage point, bringing the target range to 3 to 3.25%. And we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet, which plays an important role in firming the stance of monetary policy. Balance sheet à? Over coming months, we will be looking for compelling evidence that inflation is moving down, consistent with inflation returning to 2%. Nói chung là We vẫn về anticipate 2%. that ongoing increases in the target range for the federal funds rate will be appropriate. The pace of those increases will continue to depend on the incoming data and the evolving outlook for the economy. Lại phụ thuộc vào số liệu. With today's action, we have raised interest rates by 3 percentage points this year. At some point, as the stance of monetary policy tightens further, it will become appropriate to slow the pace of increases while we assess how our cumulative policy adjustments are affecting the economy Có and vẻ inflation. dịu dàng thôi anh em ạ. We will continue to make our decisions meeting by meeting and communicate our thinking as clearly as possible. Nói chung là dịu dàng hơn thì xem chứng khoán như Restoring nào. price stability will likely require Tăng lên rồi anh maintaining em a ơi. restrictive policy stance. Tức là ông for bảo là some giảm time. dần những cái người ta vẫn historical dựa vào những precautions cái data strongly mà người ta prematurely incoming loosening next policy. next month này các thứ đấy. Thế As sau đó shown là in the SEP, sẽ the giảm median dần. projection for the appropriate level Anh of em the thấy không? federal funds rate
is 4.4% at the em nghe end of nốt. this year, 1 percentage point higher than projected in June. Đâu rồi. The median projection rises to 4.6% at the end of next year and declines to 2.9% by the end of 2025, still above the median estimate of its longer run value. Đây là Of các cái course, chính these sách mà ông ấy projections muốn do giảm not đây này. represent a committee Đầu tiên decision là or về plan, năm and no này, one knows with any certainty where the 2023 này, economy will giảm be dần a này. year or more from now. 2000 cuối năm vẫn tăng tí, xong rồi We giảm are dần taking về forceful and 2%. rapid steps to moderate Đến năm demand so that it comes 2025 into nó mới better giảm về alignment with 2% được supply. anh em nhé. Tức là vẫn Our duy trì một overarching cái mặt bằng focus lãi is suất rất là using cao our tools to trong bring những năm sau. inflation back down to our 2% goal and to keep longer-term Mục tiêu vẫn là inflation 2%. expectations well anchored. Reducing inflation is likely to require Nói chung là a cái giọng điệu sustained nó period mềm of mỏng below hơn. trend growth. And there will very likely be some softening of labor market conditions. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. We will keep at it until we're confident the job is done. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. Được đấy. We at the Fed will do everything we can Nhìn thị to trường thế nào. achieve our maximum employment and Nói chung price là được. stability goals. Không vấn đề. Thank you, and I look forward to your questions. Hết rồi. Câu hỏi à? Có một câu hỏi anh em. Hi, Chair Powell. Thank you for taking our questions. Gina Smilek from the New York Times. I wonder if you could give us a little detail around how you'll know when to slow down these rate increases and how you'll eventually know when to stop. Đã hỏi bao giờ vì dừng lại. Khi nào bạn biết bạn So dừng lại. I will answer your question directly, but I want to start here today by saying that my main message has not changed at all since Jackson Hole. The Jackson Hole vẫn FOMC is strongly resolved to bring inflation down to 2%, and we will keep at it until the job is done. Until the job is done. So the way we're thinking about this is the overarching focus of the committee is getting inflation back down to 2%. To accomplish that, we think we'll need to do two things in particular to achieve a period of growth below trend and also some softening in labor market conditions to foster a better balance between demand and supply in the labor market. So on the first, committee's forecasts and those of most outside forecasters do show growth running below its longer run potential this year and next year. On the second, though, so far there's only modest evidence that the labor market is cooling off. Job openings are down a bit. As you know, quits are off their Ở đây nó có một cái vấn đề ông ấy đang đề There's some cập là signs gì? that some wage Ví dụ measures sau may be Covid ấy, flattening out, but not những cái moving công up. ty người ta Payroll yêu gains cầu are lao moderated, động but not nó much. rất là nhiều, And in light of nhưng mà the, cái lực lượng lao động lại thiếu. high Cái điều đó inflation nó we're khiến seeing, cho cái we khoản think tiền we'll lương nó need tăng to, lên anh em hiểu and in không? light of what Mà I lương just tăng said, ấy, thì we cái áp think lực that lạm we'll phát need nó to lại bring càng tăng. Cho nên our là funds dần rate dần theo thời gian to cái lực lượng cung a cầu nó sẽ, restrictive level lực and lao to keep động it này, there for some cái time. việc làm nó So, sẽ cân bằng nhau và nó sẽ ổn định lại. what will we be looking Cho at? nên cái This đoạn is này nó your cũng bị question. vướng ở So, đoạn đó. we'll be looking at a few things. First, we'll want to see growth continuing to run below trend. Nó We'll về want to see cái tiền lương. movements in the labor market showing a return to Labor a market better này. balance between supply and demand. And ultimately, we'll want to see clear evidence that inflation is moving back down to 2%. So that's what we'll be looking for. In terms of reducing rates, I think we'd want to be very confident that inflation is moving back down to 2% before we would consider that. Nói chung ông ấy cũng rất là tự tin với cái cách mà ông đang làm. Thank you, Mr. Chairman. Steve Chung là Leach from chỉ có biết tăng lãi CNBC. suất thì có biết Can làm you cái talk trò này đâu. about how you Ôi, factor in the variable lags on inflation and the extent to which the outlook for rates should be seen as linear in the sense that you keep raising rates, or can you envision a time when there's a pause to kind of look at what has been wrought in the economy from the rate increases? Thank you. Ông ấy đang xem là điều đó có ảnh hưởng đến những cái nền kinh tế hay không? Ông ấy đang hỏi, ông có nghĩ gì về Of việc course, đó? monetary policy does famously work with long and variable lags. The way I think of it is our policy decisions affect financial conditions immediately. In fact, financial conditions have usually been affected well before we actually announce our decisions. Then changes in financial conditions begin to affect economic activity fairly quickly, within a few months. But it's likely to take some time to see the full effects of changing financial conditions on inflation. So we are very much mindful for that. And that's why I noted in my opening remarks that at some point, as the stance of policy tightens further
it will become appropriate to slow the pace of rate hikes while Slow we the pace, assess đấy. how our cumulative policy adjustments are affecting the Cái economy. câu đấy and là cái inflation. câu mà khiến cho thị So that's trường how lúc we đấy think có một cái about nhịp that. tăng lên Your second question, mà sorry, mình quay was lại mình xem cái biểu đồ ấy, đấy là cái câu đó. Keep raising rates, or is there? Oh, I'm sorry. I should know better than to not talk with my microphone. I should know better than to answer your second question. Oh, there you go. Is it linear? Do you keep raising rates, or is there a pause that you could envision where you kind of figure out what has happened to the economy and give time to catch up in the real economy, the rate increase time to catch up in the real economy? Thank you. So I think it's very hard to say with precise certainty the way this is going to unfold. As I mentioned, what we think we need to do and should do is to move our policy rate to a restrictive level that's restrictive enough to bring inflation down to 2%, where we have confidence of that. And what you see in the S&P numbers is people's views anh em thấy không? Thị as trường of lại today, lên ngon as rồi of this này. meeting. Mình nghe as mình to thấy the ổn, tự kind dưng of nó lên levels luôn. that will be appropriate. Đấy, anh em thấy không? Those will evolve over Ok time. rồi. Mình nghĩ là từ bây giờ cho đến lúc mà ông phỏng vấn xong, hy vọng là ông không điên lên một tí, ông ấy nói câu nào đó nó sai đi một tí là hỏng đấy em nhé. Thôi cứ cố gắng ngồi xem tiếp đi nhá. Thôi cứ cố gắng ngồi xem tiếp đi. Cái quan trọng đây là cái giọng điệu ấy, chứ không phải là cái nội dung mà tăng 0,75 hay 1%. Nó không quan trọng. Mình nhấn mạnh với anh em là cái cách ông ấy nói như thế nào là quan trọng hơn là cái việc mà nó viết ra, anh em hiểu không? Đấy, đó là cái quan trọng lắm. Ok, là thôi lại ngồi cố gắng xem tiếp nhá. Cái này nó cũng là kinh nghiệm để anh em cũng gọi là đây là thực tế, đây là thực chiến anh em nhé. Đây là thực chiến. 4.4% next year. And historically, that kind of rise in the unemployment rate would typically bring a recession with it. Should we interpret that to mean no soft landing? And is that kind of rise necessary to get inflation down? Right. So you're right. In the SEP, there's what I would characterize as a relatively modest increase in the unemployment rate from a historical perspective, given the expected decline in inflation. Now, why is that? So really, that is what we generally expect. Because we see the current situation as outside of historical experience in a number of ways, and I'll mention a couple of those. First, and you know these, but first, job openings are incredibly high relative to the number of people looking for work. It's plausible, I'll say, that job openings could come down significantly, and they need to, without as much of an increase in unemployment as has happened in earlier historical. So that's one thing. In addition, in this cycle, longer run inflation expectations have generally been fairly well anchored. And as I've said, there's no basis for complacency there, but to the extent that continues to be the case, that should make it easier to restore price. The third thing I would point to that's different this time is that part of this inflation is caused by a series of supply shocks. Về sau ấy, cái index của chúng ta có những cái thông tin nào đó thì cái quan trọng nhất là chúng ta cần phải nhìn cái thị trường nó phản ứng, chứ đừng có mà hoảng loạn quá. Trước ngày hôm đó cũng đừng có mà suy nghĩ nhiều quá mất ngủ. Hãy cứ chờ lúc thị trường phản ứng là để đưa ra hành động thực tế. And in principle, if those things start to get better, and we do see some evidence of the beginnings of that, it's not much more than that, but it's good to see that. For example, commodity prices look like they may have peaked for now. Supply chain disruptions are beginning to resolve. Those developments, if sustained, could help ease the pressures on inflation. So let me just say, how much these factors will turn out to really matter in this sequence of events, it remains to be seen. We have always understood that restoring price stability while achieving a relatively modest decline, or rather increase in unemployment, and a soft landing would be very challenging. And we don't know. No one knows whether this process will lead to a recession, or if so, how significant that recession would be. That's going to depend on how quickly wage and price inflation pressures come down, whether expectations remain anchored, and whether also, do we get more labor supply? In addition, the chances of a soft landing are likely to diminish to the extent that policy needs to be more restrictive or restrictive for longer. Nonetheless, we're committed to getting inflation back to the 2% because we think that a failure to restore price stability would mean far greater pain later on. Quan trọng là vẫn là phải là ổn định vào giá cả. Ông ấy vẫn nhấn mạnh cái vấn đề đó. Tôi quan trọng cái thị trường việc làm ấy, cái khốn nạn. Vacancies are still almost
2-to-1 Mấy ông ở nhà ratio chơi to TikTok các thứ unemployed chán people. rồi không muốn đi làm. Nhà máy giống như Việt Nam bây giờ công nhân đang thiếu. Really Thế very mà good mình phải ways mà to look tăng at lương the lên tight để labor kéo các bố đi market làm and how lại. different it is from Anh em other hiểu ý không? cycles. Đấy, where, tăng lương lên tự which- dưng là where the áp lực general lạm phát lại employment càng tăng lên. itself is the single best indicator. Đấy. We think those things Sau cái đợt dịch have for tự dưng cái quite thói a quen time hành now, vi thay đổi. really added value in terms of understanding where the labor Người ta market nghỉ is. việc nhiều nhé. Người ta thay đổi công việc cũng nhiều. Hỏi ít thôi, mẹ hỏi vừa thôi. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. You said not too long ago, Như là hay lắm. in describing the policy destination, there's still a way to go. But I imagine you have to have some idea about how you're thinking about your destination, whether it's a stopping point or a pausing point. Stopping And so I cái was gì? wondering if you could discuss how you are thinking about, as the data come in, where that destination is, how it's moving up if inflation doesn't perform Hỏi khó thế. as you expect. Do you want to have a policy rate that's above the underlying inflation rate, for example? And do you have an estimate for where you think the underlying inflation rate might be in the economy right now? Để em xem lại thị trường. Well, so Hỏi khó quá anh em ạ. again, we believe that we need Bố ông to cũng không biết rồi. raise our policy stance Đấy, thị trường lại giảm overall to đấy. a level that is restrictive. Bực cả mình. And by that I mean is meaningfully putting meaningful downward pressure on inflation. That's what we need to see in the Okay, stance rồi. of policy. We also know that there are long and variable lags, particularly as they relate to inflation. So it's a challenging assessment. So what do you look at? You look at broader financial conditions, as you know. You look at where rates are, real and nominal in some cases. You look at credit spreads. Ngược lại Việt Nam là câu hỏi. At financial conditions indexes. We also, I would think, and you see this in the. Em thề mỗi lần nó hỏi là mình thấy lo thì sau em cũng trả lời sai một cái ý gì mà khiến cho cái bọn mà nó đầu tư nó thấy không ổn nữa là nó lại bán anh em ạ. Thành ra là thôi I think that would be the nó đang case ngon if rồi you tôi look at đọc the cắt numbers that we're action writing cắt down đấy. and think about you measure those against some sort of forward-looking assessment of inflation expectations. I think you would see at that time you'd see positive real rates across the yield curve, and that is also an important consideration. Ui dồi ôi, anh em ạ, nó hỏi nhiều lắm. Hi, Howard Schneider with Reuters. Thanks for the opportunity. I just want to be clear on the steps. You say it's meeting by meeting, but it sure looks like we're going 75, 50, 25. Is 75 next month the baseline? So, Ông đang hỏi liệu tháng sau có tăng one 0,75 decision nữa per không? meeting, and the decision we made today was to raise the federal funds rate by 75. You're right that the median for the year end suggests another 125 basis points in rate increases. But there's another fairly large group that saw 100 basis points addition to where we are today. So that would be 25 basis points less. So, we're going to make that decision at the meeting. We didn't make that decision today. We didn't vote on that. I would say that, we're committed to getting to a restrictive level of Ok, câu này rất hay. for the federal funds Câu này rất rate an tâm. and getting there pretty quickly. Tức là ông ấy nói là từ bây giờ đến cuối năm cái mức mà ông ấy tăng nó chỉ còn khoảng 1,25% nữa thôi. Mà bây giờ ngày hôm nay tăng 0,75 thì bây giờ từ cuối năm nó có thể là cuối năm nó chỉ tăng 0,25 nữa thôi. Còn đâu sang năm ông lại tính tiếp. Anh em hiểu không? Từ bây giờ đến cuối năm nó còn 2 cuộc họp nữa. Thì có thể là chỉ còn tăng 0,5 hoặc 0,25 nữa thôi. Nó không còn nhiều nữa. Đó là cái mà sóng cuối năm này chúng ta phải kỳ vọng được. So what we've seen is vừa dịch lại không nghe kỹ rồi. our expectation has been that we would begin to see inflation come down, largely because of supply side healing. By now, we would have thought that we would have seen some of that. Đang nói về căn nguyên ý về bây giờ anh em muốn dịch thì nó lại mất những cái ý, nên là em sẽ tập trung có những cái gì nó trọng yếu ấy. Em sẽ bảo if you look at it on a 3, 6, Nhìn chung là- 12-month trailing annualized basis, you'll see thôi chắc là đi that ngủ được rồi. inflation is at 4.8%, 4.5%, and 4.8%. So that's a pretty good summary of where we are with chắc là inflation. tạm đi ngủ And đây. that's not where we expected or wanted to be. So what that tells us is that we need to continue, and we can keep doing these, and we did today do another large increase as we approach the level that we think we need to get to. And we're still discovering what that Em dịch level tạm is, là but people VN are Index writing ngon that rồi, down. ok.
in Ok their anh em nhá, SEP thôi tạm thời where they mình think ngủ thôi. policy needs to be. So that's how Còn we're mai múc thinking. con gì bây giờ anh em hỏi mai múc con gì thì chịu rồi. chịu. Chair Powell, how should we Ok, interpret thôi the được fact rồi. that core inflation Anh is em still not forecast? anh em có thể xem and lên the cái kênh S&P will be Federal back, to Reserve target in .gov, 2025, anh em có thể and xem yet tiếp. the dot plot Còn bây giờ projects cũng cuts 2 as giờ early rồi. as 2024. Mai còn phải chiến đấu với anh em tiếp mà. And does that mean there's a level Tư vấn of nhá. inflation Thôi mình ngủ thôi. Ok. above the 2% Xin target chào anh em. that is willing Hẹn to gặp tolerate? lại nhá. Muộn rồi. Đang cuốn à. Thôi xin chào hẹn So lại anh I em guess nhá. core is at 2.1 in 2025 and Vợ Dũng đi ngủ anh em the ạ. median Thật sự như thế. and headline Chứ is không at cũng ngồi cùng anh 2.0. em So đấy that's nhưng mà pretty vợ Dũng đi close. ngủ rồi. I mean, Yeah. we write Xin chào, hẹn gặp down lại anh em vào our ngày mai. forecasts and we figure out what